Ok, xin chào quý vị và các bạn đến với buổi webinar trực tuyến của công ty Clear ngày hôm nay với cái bài giới thiệu của tôi và cái bài demo so sánh và những cái giới thiệu những tính năng mới của phiên bản Tekla Structure 2026. Thì hôm nay tôi sẽ tổng hợp giới thiệu những cái 10 cái tính năng mới của Tekla Structure 2026. Rất là hy vọng sẽ là một cái bài hữu ích cho các bạn. Ok, xin mời các bạn theo dõi. Thì trong cái bài này tôi sẽ trình bày song song cả trên slide và trên phần mềm. Đầu tiên chúng ta sẽ nói đến tính năng AI Cloud Fabrication Drawing. Thì ở phiên bản 2026 này thì có một số cái cải tiến ở cái tính năng Fabrication Drawing. Thì như hãng có nói là tốt hơn trong cái việc là bố trí sắp đặt các cái dimensions, các cái path mark, thì các cái view được đặt cho đúng hơn với tính năng Fabrication Drawing, AI Fabrication Drawing. Thì đây ví dụ như là trước đây những cái phần dimension, những cái path mark thì bây giờ nó đã hợp lý hơn. Những cái vị trí đặt dimension thì bây giờ nó đã được tự động shorten, co ngắn lại. Thì tí nữa tôi sẽ demo trên một cái video, một cái công trình cụ thể. Thì ở đây hãng có chia sẻ cho các bạn cái video này, các bạn theo dõi nhé. Ở tính năng AI Cloud Fabrication Drawing thì có một cái tính năng mới, đó là cái Re-upload Tool. Thì để hỗ trợ chúng ta upload lại cái bản vẽ mà không cần mở cái mô hình đó. Đấy. Thì nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta làm cái việc này. Thì xin mời các bạn theo dõi cụ thể video ở phía sau. Đó. Chúng ta có ở phần collection có nút Re-upload Drawing. Khi mà bản vẽ chúng ta cập nhật thì chúng ta sẽ có thể là tự động update cái mô hình đó lên trên collection. Đây. Thì ở đây với tính năng AI Cloud Fabrication Drawing trên phiên bản Tekla 2026 thì như các bạn có xem cái clip trước tôi có nói giới thiệu về cách sử dụng cái tính năng AI Cloud Fabrication Drawing, thì các bạn phải nhớ là chúng ta phải dùng cái phiên bản Tekla Structure Diamond thì mới có cái tính năng này nhé. Thì sau đó chúng ta sẽ chọn các cái bản cấu kiện mà chúng ta muốn xuất và chúng ta sẽ chọn cái phần tính năng AI Cloud Fabrication Drawing. Thì nó sẽ tự động chọn cái template trên cái thư viện của chúng ta để nó tạo cho chúng ta cái bản vẽ theo đúng cái cấu kiện mà chúng ta đang chọn. Thì nó sẽ kết hợp với tính năng AI để nó xử lý cái việc này. Thì chúng ta có thể là select cái cấu kiện mẫu hoặc là chọn cái cấu kiện mẫu khác và chúng ta ấn nút Create để chúng ta tạo bản vẽ. Để rõ hơn thì các bạn có thể xem cái clip về tính năng AI Cloud Fabrication Drawing của tôi ở cái phần video trước của trên kênh YouTube của Clear. Thì đây là cái demo của hãng, các bạn sẽ xem. Thì nó xuất ra và chúng ta có thể là xem cái bản vẽ, thư viện bản vẽ mẫu của collection này. Họ có cái thư viện mẫu. Thì chúng ta ấn nút Create để tạo ra bản vẽ cho cấu kiện từ cái thư viện. Thì trên đây tôi sẽ ví dụ trên phiên bản Tekla. Tôi sẽ mở Tekla 2026 lên nha các bạn nhé. Để minh họa rõ cái tính năng này hơn thì tôi sẽ mở Tekla 2026 lên. Sau đó tôi sẽ mở một cái dự án lên. Tôi sẽ demo trên cái mô hình cụ thể. Sau đó tôi sẽ đồng thời là so sánh trên phiên bản Tekla Structure 2025 thì các bạn đã có cái nhìn tổng quan. Ở đây sau khi tôi đăng nhập vào phần mềm thì nó sẽ lên cái Tekla 2026. Tôi sẽ đồng thời mở cả Tekla 2025, tôi mở cùng một mô hình, tôi đã copy ra cái thư mục khác. Tôi sẽ mở đồng thời cả hai phần mềm, được không các bạn? Rồi, ở đây thì tôi đã mở được phiên bản Tekla Structure 2026 lên. Ở đây chúng ta sẽ có cái mô hình ở phiên bản 2026. Tôi có một cái mô hình nhà xưởng được mở trên phiên bản 2026. Đồng thời đó thì tôi cũng sẽ mở một cái mô hình nhà xưởng trên phiên bản 2025.
Chúng ta so sánh cái tính năng AI Cloud Provision giữa hai cái phiên bản này nó có cái gì khác biệt không các bạn nhé. Ok, thì đây là cái mô hình mà tôi mở trên phiên bản là Tekla 2026 này. Đó, các bạn nhé. Thì đây do trong quá trình tôi làm thì tôi sẽ cần phải thao tác trên hai phần mềm thì nó khá là nặng, các bạn sẽ thông cảm nhé. Ở đây thì phần Tekla Texture 2026 tôi chưa chỉnh bất kỳ cái chế độ gì trên cái phần mềm cả. Đấy, trên một cái mô hình mà tôi đang mở. Và đây là phiên bản Tekla Texture 2025. Đó. Thì ở đây chúng ta sẽ nói về tính năng AI Cloud Provision Drawing giữa hai phiên bản này. Đầu tiên tôi sẽ vào phần Drawing Report Document Manager. Thì đây tôi sẽ ở phần Assembly Drawing này. Tôi cũng đã có một số cái bản vẽ rồi. Thì tôi sẽ demo cho các bạn trên hai loại cấu kiện, đầu cấu kiện bê tông và cấu kiện cái cấu thép. Thì đầu tiên tôi sẽ demo trên cấu kiện là bê tông như các bạn nhé. Tôi sẽ chọn chế độ Assembly và với cái mô hình này tôi sẽ inquire này, nó là một cái catalyst đúng không ạ, một cái móng. Chúng ta sẽ vào phần property, nó là catalyst này. Rồi ở phần AI Cloud Provision Drawing thì như các bạn có biết thì chúng ta tạo bản vẽ, chúng ta sẽ có hai cái tính năng, đó là tính năng Provision Drawing là tính năng đã được cập nhật thay cái tính năng tạo bản vẽ Assembly Syncabas Drawing, nó đã được gom vào tính năng Provision Drawing rồi từ phiên bản 2022. Thì 2025 thì đã có bắt đầu có tính năng AI Cloud Provision Drawing. Đầu tiên để sử dụng cái tính năng này các bạn sẽ cần phải mở cái phiên bản license dạng Diamond các bạn nhé. Còn các Diamond license khác thì nó sẽ không có dùng được, không có tính năng này. Thì chúng ta sẽ kích vào nút AI Cloud Provision Drawing để tạo bản vẽ, hoặc là kích chuột phải chọn cấu kiện, kích chuột phải chọn Create Drawing with AI. Ok, chúng ta sẽ đợi một chút cho nó lên cái bảng Reaction Review này. Ở đây chúng ta sẽ có phần collection, thì các bạn có thể chọn cái collection của các bạn hoặc là cái collection symbol. Thì ở cái collection của tôi thì nó cũng có mấy cái loại cấu kiện cơ bản. Đó. Thì tôi sẽ chọn cái collection hóa Tekla này. Thì nó tự động tìm chúng ta cái cấu kiện này M14, nó đã được trong cái bộ template, và chúng ta ấn nút create để chúng ta sẽ xem cái kết quả của nó trên phiên bản 2025. Chúng ta sẽ kích vào phần đây, cần vào nút này để mở cái bản vẽ của cấu kiện này lên. Đó. Thì với phiên bản 2025 đó, chúng ta thấy rằng là cái bản vẽ nó đã được nhân bản ra, tất cả các thứ đều tự động hóa hết nếu cấu kiện nó khá là giống, đúng không? Đấy. Rất tuyệt vời. Thì chúng ta chỉ việc là sắp xếp một chút xíu đây, kéo đây. Đó. Rồi. Thì đó là cái phần là trên phiên bản 2025. Trên ví dụ tôi cấu kiện là bê tông, tôi sang cấu kiện là trên phiên bản 2026 tôi sẽ kích vào cái cấu kiện này, cái khoai này, thì nó cũng là một cái móng cấu kiện catalyst. Chúng ta sẽ xem cái thông tin của cấu kiện nó như nào. Đầu tiên là tôi sẽ phải chuyển về chế độ Select Assembly. Sorry các bạn nhé. Tôi inquire object này, thì nó cũng là một cái catalyst y như cái kia thôi. Tôi sẽ vào Drawing and Report Document Manager và chúng ta sẽ phần catalyst này. Thì tôi sẽ xóa cái này đi, xóa cái cấu kiện này đi. Đó. Tôi tạo lại cho các bạn xem nhé. Click AI Cloud Provision Drawing. Tôi process. Rồi nó cũng sẽ có cái symbol cả collection và cái collection của tôi. Và cái tính năng này nó tự động tìm cái cấu kiện là trong cái bộ thư viện của chúng ta. Vẫn là cái cấu kiện đó, rất là giống nhau đúng không? Chúng ta ấn nút create. Rồi. Thì nó sẽ tạo chúng ta một cái bản vẽ này, và chúng ta sẽ mở cái bản vẽ đó lên. Thì xem cái kết quả của hai cái version này nó khác nhau như nào. Ok, thì tôi thấy nó giống hệt nhau, không có khác gì cả. Chúng ta thấy cái mark và cái part mark, cái level mark này nó vẫn là phải chỉnh vào tay, không khác gì luôn. Vậy thì theo cái idea của hãng thì tôi thấy có vẻ chưa hợp lý lắm. Ok, chúng ta sẽ thử sang cấu kiện là kết cấu thép. Thì trước khi sang cái về đó thì chúng ta cũng sẽ xem phiên bản 2026 này, chúng ta sẽ có như lúc hãng có nói đấy, thì chúng ta phần collection này, process này, chúng ta sẽ có cái nút là re-upload tool đúng không? Re-upload tool. Đây. Chúng ta sẽ có nút re-upload tool. Re-upload. Thì ok, tôi sẽ thử trên một cái cấu kiện là cấu kiện thép tổ hợp các bạn nhé, cấu thép. Thì tôi vừa rồi thử trên cấu kiện là bê tông, cấu kiện catalyst.
Thì ở phần assembly này thì tôi sẽ hiện tại đang trong cái mô hình này, trong cái bản vẽ này thì tôi chỉ có các cái bản vẽ về cấu kiện là kèo thôi. Thì tôi sẽ ví dụ xuất một cái bản vẽ cho cấu kiện là cột này, cái column này chẳng hạn, create with AI này, thì đây nó sẽ tự động tìm chúng ta cái cấu kiện là phù hợp nhất, phép column này các bạn nhé. Thì tôi thử đây là trên cái cấu kiện là cục trục 6 cột C2 các bạn nhé. Tôi ấn nút create rồi, thì tôi sẽ mở bản vẽ của cấu kiện cột C2 này lên. Ok, thì tôi thấy rằng là các cái path mark này, các cái thứ của nó lấy ra có vẻ không được hút lắm, đúng không các bạn? Path mark rồi section mark thì có vẻ ok, nhưng mà path mark thì chưa được ổn. Ok được. Thì tôi sẽ vào phiên bản Tekla 2026 cũng ở cái vị trí cái cột trục 6 đấy các bạn nhé. Chọn chế độ assembly, create with AI, process, và chúng ta sẽ chọn cái bản vẽ mẫu này. Thì các bạn có thể xem rằng cái bản vẽ mẫu của tôi đây nó rất là ngon luôn, các bạn hãy xem nhé. Đây. Chúng ta kích vào con collection này, cái phép column này. Đây. Cái bản vẽ của tôi thì rất là đẹp, đúng không? Rất là chuẩn chỉ, khá là ok thôi chứ còn không phải là đẹp. Chúng ta sẽ chọn cái review qua cái cấu kiện này, qua cái bản vẽ này của nó. Ok, chúng ta sẽ cắt tắt cái phần collection này đi và chúng ta sẽ ấn nút create giống như cái phiên bản 2025 để chúng ta xem cái kết quả của nó xem có khác gì không, để cho chúng ta có đánh giá nó là chính xác nhất, đúng không ạ? Thì chúng ta mở cái phiên bản 2026 lên. Tôi thấy rằng là nó cũng vẫn như vậy, các cái path mark rồi bold mark đấy, nó chạy khá là lung tung. Đấy, thì tôi đánh giá cái tính năng này thì nó chưa được ok lắm. Ok, chúng ta sang phần cái tính năng thứ hai. Rồi thì tính năng số 2 này là cái New Project Environment Setup. Thì chúng ta sẽ xem cái phần này, tính năng này trên slide nhé. Thì tôi cũng có test thì tính năng này thì là chúng ta chỉ xem video, chứ còn cụ thể chúng ta sẽ xử lý như thế nào thì nó sẽ là chúng ta chưa can thiệp, và tôi chưa tìm được cách can thiệp vào trong cái thư viện, cái hệ thống của cái environment project console này. Thì cái tính năng này thì hãng có nói là nó sẽ kết hợp với tính năng Tekla Structure Launcher, để khi chúng ta khởi động và tạo một cái dự án mới thì nó sẽ cho phép chúng ta là tải các cái thư viện về template này, về các cái extensions, rồi các cái mẫu biểu cho cái mô hình mới từ trên cloud xuống các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ phải thiết lập ở trên cái project setting management console. Đây, chúng ta sẽ tạo các cái environment, chúng ta upload các extensions, các cái template lên trên cái thư viện cloud của chúng ta, để chúng ta tạo cái dự án mới. Như vậy là chúng ta sẽ hiểu rằng là khi chúng ta tạo một cái mô hình mới thì chúng ta không nhất thiết phải cài environment, đúng không? Chỉ cần có cái thư viện cloud về cái environment này trên cloud của chúng ta, thì chúng ta sẽ thấy rằng đây là cái bảng biểu đồ về cái cách thiết lập mới với cái Cloud Collections của chúng ta. Thì để làm cái việc này thì các bạn sẽ phải vào cái Tekla Project Setting Management Control. Chúng ta sẽ tạo các cái thư viện mới. Các bạn có thể upload các cái mẫu biểu lên, extension này, các cái mẫu biểu về bản vẽ, template rồi các thứ thì chúng ta cho lên. Khi chúng ta tạo dự án mới thì nó sẽ tự động load vào trong cái dự án mới của chúng ta. Đấy, ý nghĩa của nó là như vậy. Thì cũng là một cái lợi ích của nó thì giúp chúng ta là tập trung hóa cái dữ liệu của chúng ta trên cloud này, và cái việc là quản lý thư mục firm thì bây giờ nó sẽ dễ dàng hơn và đơn giản hơn khi chúng ta làm việc trên thư viện company collection, trên cloud collection. Và chúng ta có thể chia sẻ cái thư viện này cho các cái bộ phận liên quan ở trong công ty, hoặc là các cái bộ phận đối tác, hoặc là nhà thầu phụ của chúng ta. Và cái người admin thì có thể dễ dàng kiểm soát cái dữ liệu này. Đó. Trên đây là cái video giới thiệu về cái tính năng Tekla Project Setting Management Control. Thì các bạn sẽ phải vào trên cái trang web là projectsetting.tekla.com để chúng ta xem các cái dự án này. Thì chúng ta sẽ thấy rằng là hiện tại thì nó có khá là nhiều các cái bên họ upload lên, đúng không ạ? Chúng ta kích vào Project Setting Sandbox
và chúng ta khi đó chúng ta sẽ có thể là tạo cái thư viện mới của chúng ta. Đấy. Chúng ta add new này, add new collection, add new processing, đấy, company collection. Đấy. Chúng ta upload các cái model template. Thì các bạn có các cái thư viện mẫu thì đây cũng là một cái cách để chúng ta. Và trong cái phần này chúng ta có thể thiết lập sẵn các cái thứ liên quan đến advanced options, phần modeling, phần component để chúng ta có thể là chúng ta có thể đưa lên cái thư viện cloud của công ty. Thì cái đây là một cách khá là hay. Tôi thấy rằng đây là cái hãng nó đã bắt đầu khởi mở hơn về cái việc là về cách quản lý phần mềm trên cloud hơn rất là nhiều. Thì khi chúng ta upload các cái dữ liệu lên này thì chúng ta sẽ thấy rằng là sau này khi chúng ta khởi tạo dự án mới này, sau khi cái phần chúng ta upload dữ liệu xong nhé, create lưu xong nhé, thì khi mà tạo cái dự án mới trên Tekla chắc chắn launch thì chúng ta chỉ việc là gì, chúng ta chọn cái là chỗ này, chọn cái phần environment của chúng ta đấy, và chúng ta select và chúng ta sẽ tạo cái phần mềm, tạo cái mô hình mới ở trên Tekla. Thì đây nó sẽ có được thiết lập sẵn tất cả các cái thứ mà chúng ta đã đưa lên trên cloud. Đó. Thì ý nghĩa của cái tính năng này là như vậy. Rồi tính năng thứ ba đó là AI Assistant. Thì tính năng này thì tôi cũng có tìm hiểu, thì hiện tại nó đang ở trong cái quá trình là thử nghiệm các bạn nhé. Đó. Thì chúng ta sẽ xem cái cách hoạt động của nó như sau. Thì như phiên bản 2025 chúng ta biết rằng là Tekla có giới thiệu về cái Tekla Assistant, thì nó có cái phần User Assistant và Developer Assistant. Thì chúng ta có thể làm kết hợp với cái tính năng AI để chúng ta hỗ trợ chúng ta trong quá trình là tìm kiếm sự trợ giúp, hay là trong quá trình chúng ta viết các cái macro để tăng tốc quá trình làm việc hơn. Thì với phiên bản với trong quá trình thử nghiệm này thì tính năng Model Assistant Preview, thì tính năng này nó là một cái extension chúng ta cần phải cài nó vào các bạn nhé. Đấy, thì nó chỉ dùng trên phiên bản 2025 và 2026 và phiên bản và cái license là Diamond các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ tải nó xuống và chúng ta sẽ có cái biểu tượng là cái biểu tượng của symbol đây này. Thì chúng ta sẽ có thể tạo và can thiệp vào trong quá trình mô hình hóa đấy, hoặc là phần có thể là phần bản vẽ. Thì đây là cái video demo tính năng Tekla Model Assistant. Đấy, chúng ta ví dụ như tạo một cái móng này, tạo column, chúng ta gõ đấy thì nó sẽ tự động tạo chúng ta ở vị trí nào đấy và có cả cốt thép. Đấy, ví dụ như vậy. Thì tôi thấy nó là một tính năng cũng đang trong quá trình thử nghiệm, thì các bạn có thể nghiên cứu và tìm hiểu. Đó. Nó cũng khá là hay. Đấy. Thì nếu các bạn nào mà đam mê về AI thì có thể là nghiên cứu cái này. Đấy. Rồi thì ngoài cái việc tạo cái model này, rồi chúng ta có thể là can thiệp vào cái phần bản vẽ luôn các bạn nhé. Đấy. Nó có thể tạo bản vẽ luôn cho chúng ta. Đấy. Sắp xếp path mark, phải sửa path mark. Ví dụ đây chúng ta cần sửa cái path mark nó thành cái màu xanh, change path mark color to blue. Thì cái này thì họ dùng cái con AI là Cloudest, thì các bạn có thể nghiên cứu. Rồi thì nó tự động đổi chúng ta cái path mark thành màu xanh, thì rất là hay. Tôi thấy cũng khá là thú vị đấy. Thậm chí tạo cả liên kết đây, cái cốt thép, vẽ móng, vẽ miếng các kiểu. Rồi thì đó là cái demo. Thì tôi cũng đang tìm hiểu, nhưng mà tôi cũng chưa có mặn mà về tính năng này lắm. Thì các bạn có thể là scan cái QR code của cái tính năng này thì các bạn có tìm hiểu thêm. Rồi tính năng thứ tư đó là Workspace Setup. Thì chúng ta sẽ có một cái điểm mới thực sự, đó là cái phần view list. Thì bây giờ hãng nó sẽ đổi và thành cái chế độ là model space các bạn. Tôi sẽ sang cái phần sau. Đây cái phần đây cái phần personal workspace này thì tức là người dùng có thể là kéo thả các cái view này trên cái phần mềm, và có thể hai chế độ hiển thị màu. Thì các bạn sẽ xem trên phần mềm nhé các bạn nhé. Thì tôi sẽ về cái giao diện của mô hình của cái dự án này. Thì chúng ta sẽ vào title vertical này. Thì chúng ta có ba cái mô hình đúng không ạ, ba cái view trên mô hình. Chúng ta có thể kéo này. Thì trước đây thì giao diện nó kéo thả các cái view này thì khá là khó, thì chúng ta có thể ấn vào đây thì nó sẽ co và nó sẽ tự động align vào một cái góc là các bạn nhé. Align vào một cái góc. Đấy. Align vào một cái góc. Các bạn sẽ kéo vào đây.
Đây, ok thì tôi muốn cái thằng 3D nó nằm bên trái này, thì tôi sẽ kéo nó lên một chút này. Rồi thì tôi sẽ cho hai thằng view còn lại nó ở hai cái view chỗ này, kéo chỉ với góc này làm sao để cho nó màu xanh nó góc ôm vào đây là được các bạn nhé. Đấy. Thì các bạn có thể ấn và kéo làm sao để khi nào nó nhận diện được là được các bạn. Đấy. Đấy. Thì tôi thấy thì nó có vẻ cũng khá là thú vị, nhưng mà có vẻ hoạt động nó chưa được hiệu quả. Đấy, các bạn thấy rằng đúng không ạ, hoạt động chưa được hiệu quả lắm. Đấy. Thì tôi cũng thấy nó đấy, kéo không mà đấy, kéo này. Rồi đấy, thì tôi có thể co cái này, này. Đấy, rồi thì chúng ta sẽ kéo đây. Đấy, kéo đây rồi ok thì nó sẽ gọi là nó tùy biến hơn trong cái việc này. Thì nhưng mà tuy nhiên cái tôi mong đợi nhất đó là cái gì, đó là có thể hỗ trợ là multi monitor support, thì chưa có cái tính năng đó. Thì ví dụ như chúng ta xem trên phiên bản 2025 thì chúng ta cũng vậy đúng không. Đây có mở hai cái view title vertical, sorry các bạn, rồi thì chúng ta vào title vertical này. Thì kéo thả thì nó hơi khó đúng không, đấy nó không có cái align đó thì nó hơi không được, hơi khó sử dụng đúng không. Thì chúng ta có thể dễ dàng có kéo các cái view khi chúng ta muốn trình chiếu, nhưng mà tuy nhiên thì cái gần nhất thì tôi là cần là nó phải hỗ trợ multi monitor, tức là hỗ trợ đa màn hình, thì để có thể kéo các cái view này sang cái màn hình khác thì chưa có hỗ trợ cái này đó. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có cái tính năng mới ở phiên bản Tekla 2026. Thì các bạn có thể vào phần view, phần color theme, thì tính năng đó là đổi cái màu nền của cái mô hình các bạn nhé. Chúng ta có hai chế độ là sáng và chế độ tối. Đó. Thì chúng ta có thể đổi màu rất là nhanh, hoặc các bạn sẽ chỉ để chế độ default, hoặc các bạn advanced thì nó sẽ cho phép chúng ta chỏ đi cái phần chỗ này để chúng ta gõ các cái giá trị màu đây ở đây. Thì tôi thấy tính năng này nó cũng cũng hay đấy. Thì thực sự thì cũng không phải là quá là mới lắm các bạn ạ. Chúng ta có thể có tự động setup cái tool, cái tool trên Tekla Warehouse cũng đã xử lý cái việc này rồi, và chúng ta đã gắn cái màu trên cái phần là advanced thì các bạn đã gắn quen rồi, thì chẳng mấy ai khi đổi trong quá trình làm việc cả. Chúng ta không phải là những người đi rảnh rỗi đi sửa cái này nhiều các bạn nhé. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ vào cái phần là phần auto save drawing. Thì có một cái lưu ý là bản vẽ nó sẽ có tự động auto save. Thì khi mà chúng ta mở bản vẽ lên thì chúng ta có thể là mở từ cái bản vẽ auto save để tiếp tục làm việc, hoặc chúng ta sẽ sử dụng cái drawing versions trong cái document manager để chúng ta mở lại các cái version trước của cái bản vẽ. Đó, lưu ý cái đấy. Rồi improve, cái tiếp theo là profile catalog. Cái profile catalog này nó có một cái cải tiến giống như trong các cái thứ khác liên quan đến Rebar catalog này. Thì họ đã đổi từ những cái phiên bản trước rồi. Đấy, nó dễ dùng hơn và đẹp hơn. Cái này thì tôi công nhận. Rồi tiếp theo là cái profile catalog thì nó đã được cải tiến mới về cái giao diện. Đấy, tôi bật đây không thấy nó lên sao. Đây rồi. Không biết nó chạy đâu mất tiêu rồi. Đấy, tôi mở lại nhé. Đây, không biết nó chạy đâu mất tiêu rồi. Đây. Maximum lên. Đây. Thì nó này, cái giao diện này nó được cải tiến hơn và giống hệt như cái thằng Rebar catalog. Và đây chúng ta có thể kích vào cái thép, ví dụ tôi đang mở cái môi trường Đông Nam Á này, Y này, HI này, Y này, chúng ta kích vào đây thì chúng ta cũng có các cái hình ảnh này, rồi các cái dimension chúng ta vẫn sửa được các thứ như bình thường. Ví dụ tôi muốn copy, ví dụ đây copy cái thằng này, copy profile. Đó, thì nó sẽ ra một cái tên mới, chúng ta gõ tên vào đây, ví dụ là nhân 8 nhân 14 chẳng hạn, đúng không các bạn? Ok này. Đây nó ra một cái profile mới này. Đây chúng ta sẽ maximum lên, chúng ta sẽ co kéo đây, chúng ta sẽ khai báo các cái thông số của nó, analysis này. Đó, weight per unit length, rồi attribute, integer, chúng ta xếp vào để chúng ta cập nhật cái profile catalog. Và chúng ta có thể là export cái hai ở đây là export selected group hoặc export profile with group. Chúng ta có thể export ra dữ liệu khác, hoặc có thể share cái này cho các cái người khác.
Thì đó là cái phần profile catalog, tôi thấy là cũng khá là tích cực rồi. Tiếp theo chúng ta nói về phần design change management. Thì ở đây đầu tiên đó là cái tính năng buy to level property. Thì tính năng này tức là khi chúng ta mô hình các cái đối tượng cơ bản trong Tekla thì nó sẽ có cái phần thuộc tính là buy to level. Thì cái này tôi thấy rằng nó cũng có ý nghĩa nữa. Các bạn có biết ý nghĩa của nó là gì không? Để sau này khi chúng ta quản lý mô hình trên Organizer hoặc là phân tách mô hình export sang IFC ấy, thì nó tự động phân chia cấu kiện theo level. Ý nghĩa là như vậy các bạn nhé. Đấy. Thì chúng ta sẽ thấy hoặc là theo xuất ra theo building hierarchy ấy, thì mô hình chúng ta sẽ được bóc tách theo các cái tầng. Đấy. Thì đây ví dụ chúng ta có cái phiên bản đây 2016 này, thì chúng ta sẽ khi chúng ta vẽ một cái cấu kiện đây các bạn nhé, khi chúng ta vẽ một cái cấu kiện, ví dụ ở đây tôi có thể ví dụ vẽ một cái đây tôi sẽ clip plan nha các bạn nhé. Đây. Đó. Thì đây chúng ta có một cái đây cái móng này chẳng hạn, cái code này chẳng hạn này, chúng ta kích vào cái code này thì chúng ta sẽ thấy rằng nó có cái tính năng buy to level. Thì đầu tiên chúng ta phải lưu ý là nó phải làm khai báo ở hệ lưới, level làm ở hệ lưới đúng không? Đấy, có cao độ này 6m2 và 8m9 đúng không? Rồi thì chúng ta sẽ kích vào cái column đó, thì chúng ta sẽ buy to level top của nó là 6m2, bottom của nó là 0 và modify. Đấy, thì tự động nó sẽ align theo cái cao độ đó. Đấy. Thì chúng ta vẫn khai báo top và bottom như có thể khai báo bottom nhưng mà chúng ta sẽ không nhập. Đây, ví dụ chúng ta sẽ vào cái column này, cái mà column nó sẽ nằm ở chỗ này chứ không khai báo ở top và bottom nữa. Đấy, các bạn nhé. Nếu chúng ta không khai báo gì cả thì xem nó như thế nào. Đây, nó đã nhập ở đây. Đấy. Thì nó đã nhập ở đây. Và nếu chúng ta khai báo ở đây thì nó sẽ không một chỗ này nó sẽ bị chìm xuống và nó sẽ khai báo ở đây. Đấy, ok cho các bạn. Đấy, ý nghĩa của cái này là như vậy. Để sau này chúng ta quản lý mô hình cho nó chặt chẽ hơn. Rồi đó là tính năng buy to level property. Thì tôi cũng không muốn demo cái này nhiều. Đây cũng có demo đó, cái khai báo hệ lưới này. Rồi thì chúng ta sẽ chỉnh sửa mô hình thì nó sẽ chỉnh sửa theo. Ok chưa? Về cái view management side pane thì đó là cái tính năng view list đã được đổi thành tính năng model view. Đó, rất là hay. Đây các bạn có thể xem clip demo. Khi đổi cái chức năng này thì tôi thấy có một vài cái điểm khá là hay. Thì các bạn có thể xem. Đấy, đầu tiên là cái phần view list nó sẽ không còn mà là thành model view. Đấy, các bạn có thể tạo các folder. Thì tôi thấy khá là giống gì nhỉ? Giống Revit đúng không? Đấy, trên cái phần project browser, view browser của thằng Revit thì nó cũng có group theo plan, theo elevation, theo model, theo detail vân vân. Thì hiện tại là cái này Tekla có vẻ đang đi theo concept này. Đấy, đang sửa theo concept này. Và chúng ta có thể xem các cái snapshot của cái view đó. Đấy, có hai chế độ, xem chế độ list view và chế độ thumbnail. Đấy. Và chúng ta có cái tính năng có thể add favorite cái view, và chúng ta có thể tạo bản vẽ luôn từ đây. Đấy, chúng ta kích chuột phải thì nó tự động tạo chúng ta cái bản vẽ. Đấy. Thì tôi thấy nó một cái tính năng này là thực sự là cải tiến mới. Đấy, từ cái view này các bạn có thể là từ cái model view này các bạn có thể tạo bản vẽ assembly GA. Đấy. Thì bản chất của tính năng này nó sẽ liên quan đến tính năng ở phần sau, đó là cái phần biên tập bản vẽ GA kết hợp với cả mô hình các bạn nhé. Thì tôi sẽ cụ thể cho các bạn cái tính năng này như nào nhé. Thì ở đây chúng ta sẽ vào phần clipping, edit on clip plan, model view đây các bạn, thì nó nằm bên tay trái, các bạn có thể drag crop nó chỗ nào tùy các bạn muốn. Đầu tiên là cái lưu ý rằng cái tính năng model view này thì nó sẽ có các cái phần để ý rằng thì nó không có cái view list chỗ này nữa các bạn này, nó chỉ là model view thôi. Thì cái view nào được active thì nó sẽ có cái màu xanh đây các bạn nhé. Đấy. Thì các bạn kích vào view, nếu các bạn kích vào cái view này các bạn chuột phải, các bạn sẽ close view thì nó sẽ tắt cái view đi, còn delete là xóa. Đấy, close view. Đấy, close view. Còn cái lúc lại thì nó lại mở cái view đây, nó sẽ active là màu xanh. Còn cái nào đang mở thì nó là xanh, nó sẽ to hơn một chút. Còn cái thứ hai là cái view nào mà chúng ta đang chưa mở, chúng ta muốn ấn cái chuột phải chọn property của nó này, chọn property thì nó sẽ mở cái bảng property và cái view đó được mở lên. Đấy, lưu ý như vậy. Thì ở mỗi một cái view này thì chúng ta có sẽ nút là create GA drawing. Đấy,
ví dụ tôi tạo cái view chục 10 chẳng hạn này, thì nó sẽ tạo chúng ta cái bản vẽ này, và cái bản vẽ này có thể tạo này. Đấy, nó sẽ mở bản vẽ lên cho chúng ta. Đấy, khá là nhanh đúng không? Tốc độ bản vẽ tạo đấy tôi thấy cũng khá là nhanh. Rồi thì tiếp theo là chúng ta có thể nhóm các cái view, ví dụ tôi nhóm view mặt đứng này, group nó vào. Đó, chúng ta phải thoát cái chúng ta phải rồi chúng ta sẽ group cho phải này. Thì nó là gì, nó sẽ tạo một cái folder trước các bạn nhé. Chúng ta sẽ kích vào đây, chúng ta sẽ rename hoặc là new folder, chúng ta sẽ đặt tên đây là ví dụ này là animation, để mặt đứng đi cho nhanh nhé. Đây, mặt đứng. Thì chúng ta có thể là group các cái view mặt đứng này, auto group, rồi được kéo thả được không? Tôi sẽ xem đây, nó sẽ nằm ở trong cái đống ship này, chọn tất cả này, nó không có chuyển phải add to folder nhỉ. Đấy, nó hơi bị stupid cái đó này. Rồi cầm và kéo đấy các bạn này. Đây, ok, cũng kéo cũng ok đấy. Rồi chúng ta sẽ tạo một cái folder mới này. Kích vào cái folder tổng, folder tra của nó này, new folder, đây là plan, đây là mặt bằng. Rồi kích vào đây, chúng ta drop mặt bằng. Rồi chúng ta sẽ có các cái group của chúng ta, đúng không ạ? Rồi thì cái tính năng này chúng ta kích vào chuột phải vào cái group thì chúng ta có thể tạo bản vẽ GA cho x view in model, x folder, x view in hoặc là cái content view in folder, tức là sẽ chứa tất cả các view này, đúng không ạ, trên một bản vẽ. Chúng ta có thể là expand rồi rename, cut, copy, delete. Rồi đó là cái phần model view management. Tiếp theo chúng ta sẽ sang cái tính năng đó là chúng ta sẽ nói về phần bản vẽ GA. Thì với cái bản vẽ GA bây giờ chúng ta sẽ có thể là đồng thời một lúc chúng ta có thể sửa cả mô hình và bản vẽ. Xin mời các bạn nhé. Đây, khi chúng ta biên tập một cái bản vẽ này, chúng ta sẽ có một cái detail, chúng ta sẽ chỗ này là phần sketch drawing installation. Xin lỗi các bạn. Đấy, thì tôi sẽ khi chúng ta sửa cái đối tượng trên mô hình thì cái bản vẽ đó tự động cập nhật. Chúng ta kích chọn đối tượng trên cái bản vẽ thì nó cũng chọn là các đối tượng trên mô hình. Thì tôi sẽ demo cho các bạn xem trên phần mềm nhé. Thì tôi sẽ ví dụ tôi vào cái view, ví dụ tôi xem 3D này, hợp lý chỗ nào không? Ví dụ chụp 2 đi. Tôi mặt đứng này tôi đang mở cái view chụp 2 đã, ok, mặt đứng chụp 2 đây rồi. Chụp 10 tôi close đi. Rồi. Tôi mở cái view mặt đứng chụp 2 xem đã có chưa. GS. Đâu rồi. Đây. Đây là chụp 10 các bạn nhé. Đây là mặt đứng chụp 10. Tôi mở cái view chụp 10 rồi. Chúng ta sẽ vào phần title chụp 2 là tắt vậy đi. Chụp đây là không. 3D tắt luôn. Title vertical các bạn nhé. Đó. Ví dụ như là tôi đổi cái dầm này chẳng hạn này, tôi dùng vào đây. Đó. Dầm vào code đấy các bạn nhé. Tôi có cái dầm này chẳng hạn, kích vào cái dầm này nó sẽ chọn trên mô hình. Đấy. Thì ở bên này thì nó sẽ là bản vẽ, property nó là thuộc tính của bản vẽ. Còn bên này thì nó sẽ là thuộc tính của đối tượng, cái beam. Đó. Thì chúng ta có thể sửa, ví dụ là profile tôi để thành 300. Đó. Thì nó đổi trên cái mô hình. Đó. Hoặc tôi sẽ undo lại. Thì tôi có thể là move này đi. Thì trước tiên tôi sẽ dimension vào đây nha. Tôi sẽ kích vào cái dimension này, tôi add dimension point. Đấy, dimension point. Rồi. Nó đi vào cái beam của chúng ta rồi, đúng không ạ? Rồi. Đây, beam của chúng ta đây. Đây, minh họa rằng là nó sẽ đi dimension là sẽ đổi theo. Thì tôi sẽ di chuyển cái dầm này. Đó. Sang đây. Ví dụ là 10. Đó. Nó expand. Thì cái dimension này của chúng ta cũng vậy. Ok, nó không có đi theo đúng không ạ? Bởi vì sao nhỉ? Bởi vì đơn giản là bởi vì cái trước này tôi chưa có kích vào đây. Đó, các bạn để ý nhé. Tiếp theo cái điểm này. Đấy, kích vào đây. Ok chưa? Thì khi đây chúng ta sẽ thử lại. Đó. Thì cái điểm của chúng ta nó sẽ
cloud mark của chúng ta. Ok chưa? Thì đó là cái tính năng mới, đó là việc chúng ta tạo bản vẽ GA, biên tập và sửa mô hình song song với cả bản vẽ GA được. Đấy, ý nghĩa là như thế. Ok, tiếp theo về phần bản vẽ GA thì Tekla sẽ có một cái tính năng mới liên quan đến cái phần là draw instructions trên cái gọi là cái phần đối tượng 2D, sketch 2D. Thì cái tính năng draw instruction thì hỗ trợ chúng ta vẽ các cái sketch, ví dụ như là các cái lớp chống cháy hay cái lớp bao che bên ngoài, hoặc là các cái phần đất cát solid ấy, thì chúng ta có thể earthwork vẽ các cái mặt cắt, các cái chi tiết sơ họa 2D trên cái bản vẽ của Tekla. Thì trên mô hình chúng ta không cần có đối tượng này, chúng ta có thể vẽ cái phần này. Thì trước đây chúng ta sẽ phải vẽ trên các thư viện 2D symbol vào, đúng không? Thì bây giờ chúng ta có thể vẽ cái này, isolation, đây các bạn có thể vẽ các cái đối tượng là gạch đá này xung quanh đấy, trên cái mô hình chúng ta không có, thì chúng ta có thể vẽ cái này trong bản vẽ, thì nó hỗ trợ chúng ta trình bày bản vẽ cho nó đẹp hơn. Tiếp theo chúng ta sẽ sang cái tính năng là copy from another model. Tính năng này khá là thú vị các bạn nhé, các bạn có thể xem. Thì chúng ta sẽ hỗ trợ chúng ta là copy các cái đối tượng bằng tính năng copy và paste trên Tekla Chapter 2026. Ví dụ đây tôi có một cái mô hình như này, thì tôi sẽ có các cái cấu kiện này, vân vân. Thì tôi chọn là chế độ select control bằng control các đối tượng, control C. Sau đó các bạn sẽ pick một cái điểm origin, một điểm origin nào đó để chúng ta là cái điểm gốc để chúng ta đặt cái đối tượng, chúng ta paste sau đó chúng ta escape để thoát lại. Và sang cái mô hình khác thì các bạn sẽ rất đơn giản, các bạn sẽ vào chuột vào edit, các bạn vào paste, nó sẽ paste cái đối tượng từ bên kia sang, và nó sẽ copy nguyên đối tượng vào đó, bao gồm cả các cái component, các cái liên kết được gắn vào trong cái đối tượng bên kia, thì sau này nó sẽ có luôn. Đấy, rất là hay, đúng không ạ? Thì đây là một tính năng mới tôi thật sự thấy là mới, khá là thú vị, đúng không ạ? Để hỗ trợ chúng ta làm việc. Thì khi chúng ta copy như vậy thì chúng ta có thể copy một loạt ra trong mô hình của chúng ta, đúng không? Copy và các liên kết nó vẫn chạy bình thường. Đấy, đúng không ạ? Thì chúng ta làm việc nó sẽ dễ dàng hơn. Đặc biệt là trường hợp mà chúng ta làm sao? Chúng ta có các cái custom component ở mô hình này mà nó không có, mà chúng ta copy sang mô hình bên kia thì chúng ta sẽ làm như nào? Thì nó cũng sẽ có. Chúng ta copy các đối tượng liên kết nó sẽ bình thường, không có thiếu cái gì cả. Đấy là tự động copy. Chúng ta có thể copy cái component từ bên này sang. Copy cái tuần là plan. Tính năng này cũng sẽ dùng cho tính năng copy paste. Copy special, chúng ta chọn góc tọa độ góc này. Thì sang bên kia các bạn sẽ copy và paste nó vào paste này. Thì nó sẽ tự động, nó sẽ nhận diện cái góc tọa độ và chúng ta sẽ copy được liên kết. Và thậm chí chúng ta có một cái custom component ở bên này, ở mô hình bên này, chúng ta muốn có sang bên kia thì chúng ta cũng copy ở to another object chẳng hạn, thì bên kia cũng paste được luôn các bạn nhé. Và nó sẽ tự động là sao? Tự động là import cái component sang bên này luôn các bạn nhé. Tôi hiện tại tôi chưa có, đúng không? Và tôi paste kích vào cái cọc, nó sẽ ra và cái component nó sẽ được copy sang. Rất là hay. Tính năng copy from another model khá là thú vị, đúng không? Chúng ta có thể làm việc nó nhanh hơn, hiệu quả hơn và dễ dàng hơn. Đó. Tiếp theo về phần số 7, các cái phần cải tiến về phần cốt thép. Thì đầu tiên là rebar drawing annotation. Thì nó có thêm một cái điểm mới ở phần rebar mark để hỗ trợ chúng ta là bố trí các cái rebar mark trên bản vẽ. Chúng ta có thể là có 4 cái vị trí trái, phải, trên, dưới ở phần rebar mark bên dưới này các bạn nhé. Chúng ta kích vào nút include rebar mark, chúng ta kích vào rebar thì chúng ta sẽ ra được cái rebar mark của chúng ta, và chúng ta có thể drag and drop sang trái sang phải, vân vân. Rất là tiện. Đây, nó sẽ ví dụ rõ hơn.
chúng ta sẽ kích vào Rebar Dimensions. Chúng ta sẽ có thể là bố trí tạo các rebar mark ở phần property của nó sẽ có phần rebar mark ở đây. Thì các bạn sẽ chọn cái chế độ middle right, top left, top right, bottom vân vân. Thì cái vị trí này bố trí nó sẽ đẹp hơn. Các bạn có thể drag and drop kéo cái mark ở sang bên trái sang phải, kéo lên trên. Khi mà kéo như vậy thì cái này nó cũng sẽ đi theo các bạn nhé. Thì có vẻ là nó sẽ trình bày nó sẽ được đẹp hơn. Tôi thấy là như vậy. Ok, đó là phần rebar mark. Tiếp theo là phần freezy and unfreezy rebar sets. Thì để hỗ trợ chúng ta trong quá trình mô hình hóa cốt thép, để chúng ta có thể là tiện hơn trong quá trình mô hình hóa này, các bạn kích vào một phần rebar set này. Thì các bạn sẽ có thể là freezy and unfreezy. Thực tế từ thật cái phần này tôi cũng chưa có xài nhiều, nên là các bạn nghiên cứu thêm nhé. Rồi, đó là tiếp theo tính năng là rebar set offset. Thì cái này ý nghĩa của nó là như thế này. Thì chúng ta có thể là kích vào cái phần rebar set, thì chúng ta có thể là khai báo cái phần offset giữa hai lớp layer và rebar. Nó sẽ có cái phần offset ở đây. Đó, để chúng ta có thể dễ dàng là chỉnh cái phần là classing, phần va chạm. Và tính năng split cốt thép thì đã hỗ trợ cho phần rebar set rất là hay. Phần này rất là tuyệt vời, giống như là rebar group. Thì các bạn có thể là ngắt cốt thép rebar set bằng lệnh split. Này, các bạn kích vào lệnh split thì chúng ta có thể kích vào rebar set. Sau đó chúng ta ngắt bởi 2 điểm. Ví dụ chúng ta bố trí tiếp sàn, bây giờ chúng ta muốn ngắt thành các đoạn, thì chúng ta sẽ ngắt thành các zone, các cái tấm khác nhau. Thì chúng ta có thể ngắt nó ra, đấy, ngắt thành 2 tấm này, 3 tấm này. Chúng ta có thể ngắt nó dễ dàng hơn. Đấy, kích vào rebar set. Và chúng ta có thể là ngắt trên cả view 3D luôn các bạn nhé. Đấy. Đấy, kích vào split command, kích vào rebar set và chúng ta pick 2 điểm, sẽ ngắt chéo chúng ta luôn. Đấy, rất là tuyệt vời. Ok, tiếp theo là tính năng rebar leg overlay offset display. Đấy. Thì chúng ta có thể nhìn thấy cái phần cover của cái lớp rebar leg. Phần model rebar model view label thì trên cái phần view property, phần advanced thì nó có thêm một cái phần rebar label. Đấy, chúng ta có thể là xem được các cái thông tin về cốt thép, nó sẽ đầy đủ thông tin hơn, dễ dàng hơn. Đấy, khi các bạn làm rebar detailing. Tiếp theo tính năng số 8 đó là Tekla workflow integration. Thì hỗ trợ kết hợp giữa Tekla Structure và Tekla Structure Designer và Revit nó sẽ dễ dàng hơn. Thì các bạn đã xem clip nhé. Thì trên cái tính năng phiên bản 2025 thực ra cũng đã có rồi đấy, nhưng các bạn có thể không để ý thôi. Ở phiên bản 2026 này thì nó sẽ public cái mô hình từ Tekla Structure sang Tekla Structure Designer qua cái file CXL các bạn nhé. Public lên này, các bạn chọn export này, nó ra một cái file là file CXL. Thì chúng ta có thể import cái trên cloud từ đầu tiên là từ Tekla Structure sang Tekla Structure Designer. Thì đang là tính năng preview này, tính năng public to Tekla Structure Designer. Thì chúng ta có thể upload trên cloud của dự án, cho đó chúng ta sẽ vào Tekla Structure Designer để chúng ta import cái mô hình nó vào. Import cái mô hình này. Đấy, các bạn vào chỗ phần import này. Đấy. Import model. Chúng ta chọn trên cloud và chúng ta sẽ import cái mô hình của Tekla vào. Đấy. Có một cái tính năng tiếp theo đó là kết nối với Revit, thì chúng ta sẽ qua cái file định dạng là CXL. Đấy, từ cái mô hình của Revit các bạn xuất ra file CXL, sau đó chúng ta sẽ import vào Tekla Structure. Đấy. Đấy. Thì tính năng này tôi thấy là nó cũng đã có từ ngày xưa rồi, nhưng không hiểu sao hãng lại bảo là tính năng mới ở đây. Rồi chúng ta sẽ nói về cái chuyện là IFC 4 và IFC 4.3. Ở đây thì chúng ta sẽ có thể convert cái đối tượng từ cái file IFC và IFC 4 và 4.3 thành đối tượng native của Tekla Structure. Và tính năng trên phiên bản 2026 của Tekla Grasshopper Leveling thì có thể hỗ trợ bone này, tạo điểm bay boy, và chúng ta có thể dễ dàng hơn trong cái việc là tùy biến cái mô hình với phần bu lông.
các bạn có thể control cái phần thông số của Boolong rất là tiện trên này, cái Tekla Grasshopper Leaf Links. Tiếp theo chúng ta sẽ sang tính năng số 10, đó là link về phần side takeoff, kết hợp giữa Tekla Structure Symbol Collect và Tekla Structure. Bây giờ nó đã được tuyệt vời hơn rất là nhiều, đó là tính năng Property Set. Tức là trước đây những cái Property Set nào trên Symbol Collect chúng ta tạo thì nó là cái thuộc tính là chúng ta tạo trên Symbol Collect thôi. Thì trên Tekla hiện là những thuộc tính của Tekla, ví dụ như profile, top level, material, language, rồi các thứ, format, assembly, position, vân vân. Thì đó là những tính năng mặc định khi nó xuất ra file IFC từ Tekla. Thì sau đó những cái thông số trên khi chúng ta quản lý dự án trên Symbol Collect thì ví dụ như là chúng ta có ngày lắp đặt, ngày mang đến công trường, hay là tình trạng thi công đã thi công chưa, thì chúng ta khai báo những thuộc tính đó ở phần property set của Symbol Collect. Thì bây giờ cái property set này nó có thể đưa vào trong Tekla Structure để chúng ta có thể là lọc cái đối tượng đó, dùng cái cú pháp là pset ở đây, chấm move flow, chấm gì đấy. Thì các bạn có thể xem cái clip demo. Thì trên cái việc kết nối này thì nó sẽ đồng bộ và nó sẽ là tuyệt vời hơn khi chúng ta làm việc giữa văn phòng thiết kế và công trường và nhà xưởng. Ở đây chúng ta có các thông số của đối tượng trên các cái thuộc tính mà chúng ta khai báo ở trên Symbol Collect ở dưới nhà xưởng, chúng ta có thể ở dưới công trường chúng ta có thể dùng tính năng property set này để chúng ta có thể là quản lý, xem cái review đó trên cái mô hình của Tekla. Đấy. Thì cái hay ở đây là chúng ta sẽ có cái chữ pset ở đây. Đấy, các bạn nhé. Thì chúng ta có thể là filter, chúng ta sẽ review được, tức là trên phòng thiết kế, là trên văn phòng tổng công ty, chúng ta có thể là xem được cái thông số mà chúng ta xem trực tiếp trên Tekla luôn, không cần mở Symbol Collect. Rất là hay, đúng không ạ? Đấy. Thậm chí trên bản vẽ chúng ta cũng có thể là xem được cái đối tượng nào đã đổ bê tông, đối tượng nào chưa đổ bê tông. Đấy. Và chúng ta có thể follow nó trên Organizer, trên View, trên Symbol Collect chúng ta đương nhiên là mặc định rồi, nó sẽ phải có, đúng không ạ? Đó là cái tính năng kết hợp giữa cái Tekla Structure và Symbol Collect. Tiếp theo là improvement về phần tính năng status sharing. Đó, thì chúng ta sẽ các bạn sẽ tìm hiểu tính năng này thêm nhé. Tiếp theo là chúng ta có cái tính năng là upload cái bản vẽ của Tekla lên Symbol Collect, upload PDF đó đâu nhé các bạn nhé. Đấy, chúng ta sẽ xem cái clip này. Thì chúng ta sẽ upload cái bản vẽ này lên Symbol Collect. Rất là hay, chúng ta sẽ vào upload thẳng luôn. Thì trước đây nó là cái extensions, bây giờ chúng ta sẽ upload thẳng luôn và nó sẽ hỗ trợ cả bản vẽ GA, Assembly, Fingerpad và Keras. Chúng ta upload lên trên cloud của dự án. Chúng ta chọn cái document manager, chúng ta kích vào nút print, chúng ta có cái nút là print and upload to Symbol Collect ở chỗ góc này. Thì chúng ta sẽ kích vào nút upload và chúng ta sẽ có thể link drawing to model object, có thể link. Đấy, các bạn sẽ upload lên. Link tức là gì? Khi chúng ta kích vào cái bản vẽ trên mô hình, cái đối tượng trên mô hình, nó sẽ show cái bản vẽ của công kiện đó lên. Đấy, để chúng ta có thể xem cái bản vẽ đó rất là tiện. Thì cái này nó sẽ hỗ trợ rất là tốt cho việc chúng ta là ở dưới xưởng chúng ta sẽ không cần phải mở bản vẽ CAD nữa, không cần phải mở AutoCAD nữa, mà chúng ta chỉ cần mở Symbol Collect là chúng ta có thể xem được cái bản vẽ rồi. Đấy, các bạn sẽ không cần phải mở quá nhiều phần mềm. Tôi muốn mở cấu kiện của cái cột này, chúng ta mở lên là xong. Đấy, chúng ta xem bản vẽ trên Symbol Collect luôn, trên web luôn, không cần cài AutoCAD nữa. Ok, đó là cái ý nghĩa của cái tính năng này. Tiếp theo là cái Layout Manager thì hỗ trợ cái phần tolerance. Cái này các bạn có thể tìm hiểu thêm. Về phần cải tiến IFC các bạn cũng tìm hiểu thêm nhé. Ok, trên đây là phần trình bày của tôi về giới thiệu điểm qua 10 cái tính năng mới của phiên bản Tekla Structure 2026. Thì rất là hy vọng nó sẽ là một cái bài tổng kết hữu ích cho các bạn, để các bạn có thể thấy rằng xem xét nó có những cái gì các bạn cùng tìm hiểu và cùng chia sẻ. Rất là hy vọng trong thời gian tới thì Tekla nó sẽ có nhiều cái cải tiến hơn, và chúng tôi cũng sẽ nhận được nhiều cái đóng góp ý kiến, phản hồi của các bạn, thì chúng tôi sẽ
phát triển những cái API, những cái extension, những cái lập trình, những cái tool hỗ trợ tốt hơn cho khách hàng của Clear. Ok, xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở cái webinar quý sau. Xin chào các bạn.